Chú ơi, có ai ở đây không? Có cái nhà đây mà chả thấy ai ở đây nhỉ? Nhà này chắc là người ta bỏ để chăn nuôi đây sao nhỉ? Cửa thì thấy khóa rồi. Con xẻ cho mẹ nhé. Chặt đây nhỉ. Lúc nữa mẹ với con đi chặt nứa về để lợm nhé các nhỉ. Lợm không là tối mưa là ướt hết đấy. Có chỗ nào ăn khổ lắm rồi. Lấy cưa ra cho. Thôi mình ngồi đây nghỉ một lúc nữa xong rồi mình lại đi tìm tiếp này. Đi hỏi được mấy nhà cũng người ta cũng bảo không thấy hai mẹ con cô ấy đâu. Không biết là hai mẹ con cô ấy di chuyển đến khu vực nào sống à? Để mẹ đi cắt nhé. Mẹ đâu bên này. Rồi, đi, con, con. Đây là lá cọ mà. Ai cho lá cọ nhỉ? Thôi nhỉ, sao ai lại biết mẹ con mình làm nhà mà lại cho lá cọ này, lại lá cọ cũ chứ? Chắc khỏi nhà họ không dùng đến họ cho nhỉ? Nhỉ, không biết ai cho nhỉ? Hay vẫn là cái người hay cho đồ mẹ hai mẹ con mình nhỉ? Mà không biết là sao họ không ra gặp mẹ con mình để mình biết chứ. Ngá đấy con. Thế này là hai mẹ con mình họ cho mình lờ bằng lá cọ thôi nhỉ? Không phải đi lấy nứa đấy nhỉ? Mà nặng này sao mà mẹ gánh được thì con cầm cái này cho mẹ gánh xem có được nhá. Này mẹ không gánh được đâu. Con cầm cưa cầm ra cho mẹ, ô nặng lắm. Tôi chả biết ai họ tốt thế nhỉ. Họ tốt thật đấy nhỉ. Thế mà hai mẹ con mình ở đây suốt mà họ mang đến mình không nhìn thấy nhỉ. Rắc nước bò đấy. Mày lợt thế nhỉ. Suốt ngày đi làm à? Mình đến chả gặp ngày nào nhỉ?
Hay thế. Kiểu bếp cho hai mẹ con dễ nhìn. Đây là tí thịt nhé, để cho ít gạo để gói bánh này. Cho tí cắm lợn này. Ô, không thấy lá của hai mẹ con đâu nhỉ? Ui, đây thấy như lá héo hết rồi. Mọi thứ tôi biết đây rồi nhưng mà không gặp hai mẹ con nhá. Thì hai mẹ con về thất độc nhá. Cái gì này? Ôi nhỉ, sao ai lại cho mấy cái túm này nhỉ? Ôi, trong này có tờ giấy để mình đọc thế nào. Mẹ ơi, nhỉ, họ còn viết để cái giấy đây ơi. Mẹ. Họ viết là gửi hai mẹ con cô ấy. Hôm nay tôi lại đến thăm hai mẹ con. Tôi có ít đồ cho hai mẹ con đến mà không gặp. Có thịt này, tôi cho ít gạo nếp này, với lại cám nữa, với lại lá gói bánh. Thực ra là tôi cũng đến đây nhiều lần rồi, tôi muốn xuất hiện trực tiếp để gặp hai mẹ con cô, nhưng tôi cũng có gia đình, vợ con rồi, không thể xuất hiện gặp hai mẹ con cô ấy, sợ sẽ làm đảo lộn cuộc sống của hai mẹ con. Tôi chỉ âm thầm để giúp đỡ cho hai mẹ con những lúc đang khó khăn thôi. Sau này nếu mà cuộc sống của hai mẹ con cô ấy ổn định rồi, tôi cũng sẽ không xuất hiện nữa. Mẹ cất ở đây đó nhá, mẹ lấy. Mẹ ơi, Ơi, cái này có ăn được không? có, để tí mẹ ngâm gạo xong. Còn thịt lạc thôi, để tí mẹ nấu cho ăn. Mẹ đặt cái gùi xuống. Đây này, nay mẹ với con mẹ mua ít chôm chôm này, con ngồi lên kia ăn nhé. Mẹ mang đồ vào nhà cất xong là mẹ ngâm gạo xong mẹ đi trồng rau lại. Đi đây đấy. Thế thì mình ngâm ít gạo đi, rồi đánh cho con ăn đó. Ăn đi. Tranh thủ đi tiếp. Đây cũng không nghe được tiếng đâu.
sao mà buộc được chân nó. Con đi về trên nhà ngồi đi, mẹ chạy đi lên rừng mẹ chặt cây tre về làm chuồng. Con bắt được gần nước. Anh cho lên nhà chờ mẹ nhé. Các việc cái này là nó không đi được nữa đâu. Nó đi chặt cây đã. Để một đứa bé ở nhà chẳng nguy hiểm à? Hay là mình phải nghỉ lúc đó. Bé này chưa đợi. Từ bé dậy chưa? Mẹ nó về rồi. Chắc lại đi bắt tiếp rồi. An toàn cho đứa bé rồi. Vậy mình cứ đi về thôi, cứ gọi lại nhìn thấy mình. Mẹ với con đi làm cái nền chuồng lợn cho bạn nhỉ. Đi. Ai cho cái bao gì đấy con? Con ngủ con không biết. Ai đến con không biết á? Ồ, đây là bao xi mà. Thế sao con ở đây ai đến con không biết gì? Họ không gọi à? Đây có con đẹp trai cơ.
mình tụt lên theo cái suối nó tìm không có mà. Chứ ở suối này có nhiều đấy. Quá là con. Này làm ra chắc không có mấy. Cái tương cát quá nó không được. Làm con này chắc đủ 10 ngăn rồi, nhưng mà vẫn cần đói đi, chỉ chỉ nướng. Để lên núi luôn.
Mình nướng ở đây có khi tí lại gặp Ca và Po đi làm về. Đây đường này họ hay đi làm. Nhớ mẹ nặng quá. Đây nữa. Đây nữa mẹ. Mình cũng đi xuống xóm dưới hỏi hết mấy nhà rồi. Người ta bảo là cũng không thấy hai mẹ con sinh sống ở gần đây. Không biết là hai mẹ con di chuyển đi đến nơi nào ở. Con này chắc chín rồi. Đây con này nó chín rồi. Con ra đây về nào. Rồi, con mang cùi đi cất trên này để mẹ không cần áo lắm nhé. Mang lên cùi vào trong bếp để bếp nhé.
có thì no rồi. Chờ cái số rồi. Ra kia xem nào, có chỗ nào để mình ở tạm đấy mình đi tìm tiếp này. Đây có cái nhà chắc là bỏ hoang sao nhỉ? Là mình trời cũng sắp tối rồi, mình đi vào trong này ở đây qua một đêm.
nhà này thì không ai ở kiến nhiều quá. Nó bỏ theo cây này lên